Dạ con chào hai bác. Sao con? Giới thiệu bạn của con đi chứ. Dạ, đây là Hoa, bạn gái của con. Hoa vừa tốt nghiệp đại học. Còn đây là ba má anh. Dạ. Anh Đàm. Dạ Chào chào hai anh. của anh. Dạ con tặng bác. Ba cảm ơn con. Ba, rốt cuộc con trai cưng của mình cũng đã chịu mời bạn gái về giới thiệu với ba má. Thấy con gì là má mừng lắm rồi. Còn con, bây giờ con đang làm gì? Dạ con đang chờ việc ạ. Huy à? Dạ. Sao con không mời bạn con vô làm công ty của ba con đi? Dạ, Hoa thích làm công ty nhà nước. Làm công ty tư nhân áp lực công việc cao. Sợ cô chịu không nổi. Cũng phải. Con chào chú. Cầm giùm chú đi. Dạ chào anh. Chào chú Quý. Chào chị có khỏe không? Tôi khỏe. Anh Thịnh đi họp ngoài Hà Nội nên cử tôi tới đây chúc mừng anh chị. Mấy chú chu đáo quá. Chúng tôi chỉ làm tiệc nhỏ mang tính chất gia đình thôi. Mời chú ngồi. Dạ. Trời ơi, cô bé này xinh đẹp quá mà tôi chưa biết lần nào hết. Đó là cháu Hoa, bạn của cháu Huy. Còn đây là chú Quý, phó giám đốc một công ty nhà nước. Cháu có muốn về công ty của chú ấy làm không? Dạ. Đẹp như cô gái này mà về văn phòng công ty tôi làm thì tuyệt vời. Hoa học ngành nào? Dạ con học ngành thiết kế nội thất ạ. Ồ, vậy thì về công ty tôi là đúng rồi. Ngày mai đem hồ sơ lên cho tôi nha. Dạ cảm ơn chú. Nguyên tắc của công sở á, là không xưng chú cháu. Tất cả đều là anh em hết. Hiểu chưa? Chú Quý vui tính quá. Uống đi. Dạ. Chúc anh. Em quen cô ta ở đâu? Trong trường hợp nào? Anh là nữa rồi. Em không muốn cuộc sống của mình bị kiểm soát. Anh cứ biết em thích cô ấy, vậy là đủ. Em thích cô ấy, đó là quyền của em. Nhưng em còn có gia đình. Quyền lợi của em gắn liền với quyền lợi của gia đình. Người ngoài có thể lợi dụng sự vô tư của em để phá hoại công chuyện làm ăn của gia đình mình. Em chỉ muốn tham gia cùng với ba. Anh không ép. Nhưng em phải suy nghĩ cho gia đình một chút mới được chứ. Em chưa có làm gì hại tới gia đình. Em cũng sẽ không bao giờ xen vào bất cứ chuyện làm ăn nào của anh. Hãy để em yên đi. Được thôi. Nhưng mà nói trước, anh sẽ không để yên cho bất cứ kẻ nào âm mưu phá hoại gia đình này. Nhớ lấy điều đó. Gia đình anh thật là lý tưởng. Nhưng có vẻ như anh Đàm không thích em. Đừng bận tâm. Ông ta có thích ai bao giờ đâu. Ông ta chỉ thích tiền. Và quan trọng là em đã giúp anh một việc rất là trọng đại. Đó là làm cho mẹ anh vui. Hồi nào đến giờ bà luôn muốn thấy anh có bạn gái. Và cho rằng đó là dấu hiệu cho thấy anh sắp trưởng thành. Nhưng như vậy là lừa dối. Em đâu phải là bạn gái của anh. Thực ra thì có lừa dối chút đỉnh. Dù gì em cũng là bạn gái của anh mà. À, ông Quý nói em có thể đến làm việc ngay ngày mai. Dạ.
Chị Hương, chị vô nhà đi. Nhà đang có khách à? Hay là mình nói chuyện ngoài này nha. Cũng được. Có chuyện gì không chị Hương? Gần đây tôi bị stress nặng. Chắc là Thủy cũng nhận ra tình trạng tuyệt vọng của tôi chứ. Dạ. Tôi cũng biết ít nhiều về cuộc hôn nhân thứ hai của chị. Tôi thấy chị là người quyết đoán. Vấn đề là tình trạng hiện nay. Thiệt tình, tôi không mặt mũi nào về nhà bố mẹ đẻ. Mà mẹ chồng cũ của tôi vừa mới đuổi tôi ra khỏi nhà. Anh Trung không phản ứng gì sao? Không, ảnh với tôi bây giờ như người dân nước lã rồi. Mà cũng phải nói, chính tôi đã làm ảnh khó xử. Nhưng chẳng thà ảnh mắng chửi tôi còn chịu được. Đằng này cứ lạnh nhạt, cứ làm như tôi là cục nợ ảnh phải gánh chịu vậy đó. Mấy hôm nay công việc ở đội căng quá. Chính tôi cũng cảm thấy mệt lả. Không muốn ăn uống, không muốn nói chuyện gì hết. Không phải vậy đâu. Cả thằng Hoàng cũng lạnh nhạt với tôi. Cứ làm như tôi là người lạ, không phải là mẹ ruột của nó vậy. Chị nên cẩn trọng khi cư xử trước mặt con trẻ. Thủy à, tôi hỏi thật, chị yêu anh Trung chứ? Một người đàn ông sống có lý tưởng, có trách nhiệm như anh Trung, thì không một người phụ nữ nào không muốn có một người đàn ông như vậy. Tôi nghĩ không phải chỉ mình tôi ngưỡng mộ anh Trung. Tôi nói chân thành đó. Tôi đã làm đủ mọi cách để sửa chữa sai lầm của mình. Nhưng tôi không hiểu tại sao một người đàn ông đơn giản như anh Trung mà tôi không thể nào chinh phục lại được lần nữa. Anh Trung không phải là người đơn giản. Chị lầm đó. Đúng, tôi đã biết anh ấy không đơn giản. Anh ấy yêu chị. Chắc là anh ấy đã tìm được ở chị một người bạn đồng chí hướng. Hôm nay cả con tôi, cả chồng tôi, cả mẹ chồng tôi đã không có một phản ứng nào khi tôi xách vali đi ra khỏi nhà. Có thể chị đã sai lầm trong cách cư xử. Không, tôi đã cố hết sức rồi. Tôi đến đây để xin chị một điều. Hãy giúp tôi đừng đến gần anh ấy nữa. Hãy trả lại anh ấy cho tôi, có được không? Chị lại lầm rồi. Quan hệ giữa tôi và anh Trung rất đàng hoàng, không có bất cứ điều tiếng gì hết. Tôi biết, nhưng mà trong công việc hai người vẫn đi chung với nhau. Hay là chị tìm một công việc khác để xa anh Trung ra?
Tôi sẽ giúp chị. Tôi sẵn sàng giúp chị đổi công việc khác mà thu nhập lại cao hơn. Chị có thể nuôi con chị. Với lại không phải đi sớm về khuya, mà công việc cũng không nguy hiểm nữa. Tôi có tiền mà. Được không chị? Chị lại không hiểu rồi. Nói một cách sách vở, người ta sống không chỉ để ăn. Tôi yêu công việc của tôi không phải vì nó mang lại cho tôi nhiều tiền bạc. Nếu như không tìm ra ý nghĩa của cuộc sống, con người ta sẽ nhàm chán lắm, nhạt nhẽo lắm. Có nghĩa là chị từ chối à? Chị đang trả giá để mua tôi à? Không, tôi không trả giá. Nhưng tôi chỉ đề nghị. Đó không phải là cách để chị níu kéo anh Trung đâu. Chị sẽ càng làm cho tôi chú ý đến anh ấy hơn đó. Tôi xin chị. Tôi xin chị, hãy thương tôi. Tôi xin chị. Tôi không giúp gì được cho chị đâu. Cách nhìn của tôi và chị về cuộc sống, về con người khác nhau lắm. Đúng là chị thật đáng thương. Dạ chào chú. Chào anh. Chào chị. Đây là chú Đạt, kiến trúc sư trưởng, phụ trách thiết kế của công ty. Dạ. Cô Huyền thư ký. Còn đây là Hoa, nhân viên tập sự của công ty chúng ta. Hoa sẽ thử việc trong phòng thiết kế trong vòng 1 tháng. Nếu được tuyển dụng, sẽ được tuyển sang làm giám sát thiết kế và thi công cho chú Đạt. Dạ cảm ơn chú. Anh đã nói rồi, ở đây là công sở chứ không phải nhà riêng. Không ai là chú cháu của nhau cả. Đừng xưng hô như vậy nghe. Dạ con hiểu rồi. Alo. Hôm qua tôi không về kịp. Anh Quý đã qua chỗ anh chưa? Tôi nghe nói chú đã nhận con nhỏ về bạn của thằng Quy nhà tôi vào làm trong ban quản lý dự án hả? Tôi có biết đứa nào đâu. Tôi đang ở Hà Nội. Nhưng chắc là anh Quý đã nhận rồi. Mà không nhận cũng không được, vì đó là người nhà của anh mà. Đúng không? Cảm ơn chú. Nhưng tôi muốn nhắc chú, thằng Quy nhà tôi quan hệ bạn bè hơi linh tinh. Tôi không mấy gì tin tưởng nó. Công trình của chúng ta đang có nhiều vấn đề phức tạp. Cứ đề phòng trước vẫn hơn. Tôi hiểu. Tôi sẽ để mắt đến cô ta. Cảm ơn anh. Còn một gia đình không chịu rời đi. Ổng đứng giữa sân, tôi không dám ủi. Anh tới làm việc cũng đi. Thôi được rồi, anh nghỉ ăn cơm đi, để tôi qua đó. Chào chị, em về. Chết rồi, cái tập hồ sơ này quên đưa cho sếp Quý ký rồi. Hồ sơ mật của công ty đó, em biết không? Sếp Quý phải ký, xong rồi chuyển lên cho sếp Thịnh. Mà bây giờ chị phải về đón con rồi, em đưa vô cho sếp Quý giùm chị đi. Mà hình như chị nghe nói sếp Quý ổng có vẻ khoái em đó. Chị, em mới vô làm mà. Với lại nghe nói sếp đã có vợ rồi, và còn có cô Ly gì đó. Trời ơi, mới vô mà biết hết trơn rồi ha. Đàn ông mà, bao nhiêu cho đủ. Mà với lại em ơi, mình mềm mỏng chút xíu, để đổi lấy không khí làm việc dễ chịu hơn. Có mất gì đâu, phải không em? Đâu, hồ sơ đưa đây, để em đưa cho. Tốt quá, vậy chị cảm ơn em nhiều nghe. Dạ, không có gì. Vô đi em. Phải nói là công sở bừng sáng khi có em.
Alo. Alo, anh Đàm hả? Em nói hồ sơ mật mà nó cũng đưa vô, không có tò mò mở ra coi đâu. Rồi, em biết rồi, em sẽ theo dõi. Có gì em báo anh liền. Dạ, ok. Anh ký giùm em kẻo trễ. Để đó đi, gấp gáp gì. Em ngồi đi. Anh kêu trà hay cà phê em muốn? Dạ thôi, em phải về. Còn sớm mà dễ gì. Anh muốn nói chuyện với em. Anh giao công việc như vậy có thích hợp với em không? Ý em sao? Dạ, em thích được tham gia phụ thiết kế công trình. Như vậy đúng với chuyên môn hơn. Tuy nhiên sau khi thử việc á, thì em muốn được làm ở phòng giám sát của chú Đạt. Như vậy nó quen với công việc hơn ạ. Em thích vậy hả? Đâu có gì khó, anh sẽ tính cho em. Vậy ha, anh sẽ tính cho em. Dạ cảm ơn anh. Vậy thì tốt quá. Trước mắt á, mà được ra công trường quan sát rồi học hỏi kinh nghiệm thực tế cũng là điều hay. Vậy sao? Chiều mai á, anh đi ra công trường, sẵn tiện em đi chung luôn. Dạ. Bộ đồ này em mặc, ôi, thật là tuyệt vời, rất là gợi cảm. Dạ, xin lỗi sếp. Qua, em có bạn kiếm kìa. Một anh chàng trông ra dáng nghệ sĩ lắm. Có phải là con út của đại gia Trần Lợi không? Dạ. Chào anh. Nhớ chiều mai nghe em. Dạ, em nhớ. Chị thấy em lâu ra quá. Lỡ có biện sao á, lỗi tại chị. Thấy bạn em tới kiếm á, chị liền có cớ vô cứu. Tại hồi xưa á, chị cũng bị chả bờm sờm hoài à. Cảm ơn chị. Thôi em về trước nha. Thôi em về trước đi. Chào chú. Chú khỏe không? Hồi nãy thấy chú trước cái xe ủi gầm rú, con lại nhớ tới hồi chiến tranh. Giống như những người dân xả thân bảo vệ đất nước, cản phá xe tăng bảo vệ xóm làng. Con phải ngã mình cúi mặt trước chú á. Cái thằng này nói nghe sách vở thấy mẹ. Làm tô mì đi. Lo coi cái hàng rào từ chiều tới giờ đói bụng rồi. Chú, dân làng đi hết rồi, còn mình chú ở lại nguy hiểm lắm. Hay là... Nè, đừng có tính địch giận tôi nghe. Sống ở đất này, chết tôi nằm cạnh ông bạn Tư Liêm, không có hay dở gì hết trơn á. Uống trà đi. Sao chú không lên ủy ban huyện, lên thành phố mà khiếu nại? Làm vậy chi? Họ cũng tới cưỡng chế à. Giả lại đất của dự án quốc gia, chú khó mà giữ được. Dự án cái con khỉ họ. Dự án là ngoài kia kìa, còn ở trong này á, tụi nó sẵn đó cướp của dân. Cưỡng chế hả? Tôi để sẵn cái chai xăng ở trong đó đó. Đứa nào dám nhào vô tôi đốt cháy cả đám. Tôi nhắc lại cho chú rõ, đất này là đất thổ cư, được cấp giấy hồng đàng hoàng nghe. Không thể nào cướp không vậy được. Vậy chú có bằng chứng giấy tờ gì rõ ràng không? Sao lại không? Cả đống hồ sơ trong tay tôi nè. Mà chú ăn uống gì không? Tôi thấy chú là người đàng hoàng, mà tại sao đi làm thuê cho bọn ăn cướp đó vậy? Thật ra
Hôm nay em phải cảm ơn anh. Anh đã cứu em thoát khỏi một tình huống khó chịu. Có chuyện gì vậy? Phó giám đốc Quý, hình như ông ta không phải là người đàng hoàng lắm. Hắn ta chọc ghẹo hay quấy rối em hả? Em nghe nói hình như ông ta đã có vợ, lại còn có bồ nhí nữa. Dạng chơi ghê lắm. Thật ra ông ta là người như thế nào hả anh? Quý hả? Hắn là một con heo, ham ăn ham chơi, nhưng được cái đầu óc lại rộng tuếch, chẳng có tham vọng hay dũng khí gì cả. Chỉ cần dọa một cái là hắn sẽ co rúm lại. Người thực sự đáng nể trong ban quản lý là chú Thịnh. Chú ấy vừa có học vấn cao, biết ăn biết chơi lắm. Ngay cả sếp tổng là ông Trọng cũng phải nể. Hình như anh rất thần tượng ông Thịnh. Ổng là người nắm toàn quyền dự án, hay ông Quý đứng đằng sau thao túng? Chú Thịnh chứ. Chú ấy có quyền chủ động quyết định các dự án. Mặc dù ông Trọng là người nắm giữ, bây giờ cương vị cũ hiện nay đã lên tổng công ty, nhưng cũng khó để ông ta can thiệp vào. Chú ấy là người đáng nể, và theo anh có đức có tài. Nhưng giám đốc nắm quyền, sao lại để cho bồ nhí của phó giám đốc lãnh dự án cầu vượt hầm chui? Như thể ông ấy bị thao túng. Biết bà Ly có đảm bảo chất lượng công trình hay không? Luật ngầm mà, luật ngầm trong làm ăn là phải biết điều với nhau. Còn chất lượng em đúng là sinh viên mới ra trường, ai mà quan tâm tới chất lượng chứ. Vậy không quan tâm tới chất lượng thì người ta quan tâm tới cái gì? Họ cứ chăm chăm làm sao lấy được gói thầu, để rồi bán lại, ăn hoa hồng cao, sống phè phỡn mà chẳng phải khó nhọc làm gì cả. Đó là lý do anh không muốn dính dáng vô ba cái chuyện này. Còn nếu em cảm thấy không làm được thì nghỉ, kiếm việc khác mà làm. Lo gì mà không có việc. Biết vậy chứ em cũng chưa thấy có gì quá đáng. Cứ làm thử xem sao. Cứ làm thử cho biết đi làm nó cực thế nào. Còn nếu mà ông Quý có bồm xồm với em á thì cứ phone cho anh sẽ nện cho lão ta một trận. Rồi, anh nhớ nha. Tôi đã nói với chú mày rồi, hãy cẩn thận với lão già đó. Chú mày không nghe. Để bây giờ nó rối như vậy rồi, chú mày tính sao đây? Dạ, tại tụi em nghĩ là ổng đi rồi mới lại sang ủi. Ổng về bất tử à. Mẹ kiếp, chỉ còn một căn nhà nữa là xong. Bây giờ phải làm sao hả anh? Hay là để tụi em tới gông cổ ông lại anh ha? Ngu quá. Làm vậy báo chí nó hê lên còn chết nữa. Tạm thời cứ để từ từ đi rồi tôi tính. Hay là để tôi gọi điện cho lão Đàm, hỏi lão xử vụ này ra sao. Alo, anh Thịnh hả? Chào anh. Hôm nay ông Thông á cản xe ủi bên công ty Trần Lợi anh. Không cho phá nhà của ổng. Công việc giải tỏa đền bù vẫn dậm chân tại chỗ đó anh. Các ông địa phương thì sợ rồi, không có dám làm quá. Vậy là tốt. Tôi cũng đang muốn điều đó xảy ra. Tôi sẽ về ngay hôm nay. Làm biệt thự phải dừng lại. Dạ chào anh. Anh Đạt, anh nói cho tôi biết đi. Không lẽ mình cứ im lặng để tiếp tay cho tiêu cực như vậy hả? Đâu mà không vậy. Có giải quyết được gì đâu. Cứ im lặng cho họ ức hiếp dân, tức mình cũng là kẻ ức hiếp đó. Anh có nghĩ như vậy không? Cậu làm sao vậy? Chúng ta có thể giải quyết được gì khi dự án là có những thế lực rất là lớn ấn định rồi? Vô ích, chống lại cho sức đầu mẻ tráng mà thôi. Nếu như anh cùng với người dân nói lên sự thật đó thì dự án đường cao tốc vẫn được xây mà không ai bị oan khuất. Gần đây tôi hay nghĩ về ý nghĩa của đời người. Thật ra mình sống để làm gì? Ăn, ngủ, kiếm tiền rồi chết, hết sức vô nghĩa. Còn những người như ông Thông, ông Liêm, sau khi chết
họ có thể tự hào rằng khi sống, họ đã có chí khí. Cậu giỏi á thì bắt chước họ. Tôi còn vợ, còn con, còn công chuyện. Mình làm bể việc, liệu có ai dám giao việc cho mình nữa không? Bây giờ ở đâu cũng vậy hết. Làm gì phải có ekip. Phải biết điều, nhẫn nhịn mà sống. Vậy thôi, cậu xuống công trường đi. Đẹp quá. Em chưa bao giờ hình dung đất nước mình lại đẹp như vậy. Có vẻ như anh đi rất nhiều nơi. Đứng đây nha. Được rồi, em nhích qua trái một chút. Dạ mời chú, sáng mai lên làm việc. Tao không đi đâu hết. Nói tụi nó muốn gì á, tới đây. Dụ tao đi để ủi nhà tao hả? Dạ, con nghe mấy ổng sửa bản thiết kế trừ nhà chú ra. Mai chú lên ký giấy gì đó để bà con khác người ta không quay về kiện cáo. Vậy cũng không được. Tao giữ đất là giữ cho cái làng này, chứ có phải mình tao đâu. Cái đó thì con không biết à nha. Con chỉ nghe phong phanh vậy thì học lại cho chú nghe chơi thôi. Chứ chú thắc mắc gì, sáng mai chú lên ủy ban xã sẽ rõ. Thôi con về nghe chú Thông. Thân, vô đây. Chú, chuyện gì mà chú kêu con cà giật vậy? Vô đây đã. Tụi nó mới kêu tôi mai lên xã nói chuyện vụ đất đai. Tự nhiên tôi thấy nên gửi chú cái này. Chú em nói đúng. Có một mình thì không làm gì được. Nhưng cái gì ở trong này vậy chú? Đây là toàn bộ hồ sơ của vụ khiếu kiện. Cũng phải nói thiệt thôi. Nếu mà tôi có bị gì thì chú em giữ giùm, rồi tìm người có chức trách và có thiệt tâm để cho họ biết tất cả sự thật này. Đây là tâm huyết của tất cả những người lương thiện của cái xóm này. Cái xóm sắp bị xóa sổ. Mai chú định đi đâu? Tôi chẳng có chỗ nào đi hết. Xóm này tản mát hết, không biết đi đâu về đâu. Chắc mai tôi lên chỗ con gái tôi.
Alo. Cậu nói lại xem. Ông ấy chết rồi. Một phần cũng là lỗi ở mình. Mình đã không quyết liệt ngay từ đầu. Mình đã từ chối ông già. Sự thật, có nhiều thứ chúng ta không thể làm được. Đội trưởng, anh đừng buồn nữa. Chúng ta không thể bao bọc mọi cuộc đời, nhưng chúng ta sẽ cố gắng để không nhiều người chịu oan khuất như ông ấy nữa. Chuyện không còn là sự tranh chấp giữa xã và dân nữa rồi. Đó là tội ác. Tội ác đang nằm trên những công trình mọc lên kia kìa. Nhất định chúng ta sẽ tìm ra. Chúng ta sẽ nói thế nào với Nga bây giờ hả anh? Anh Thịnh, cái ông già đó chết rồi. Chết rồi à? Nguyên nhân thế nào? Em nghĩ là ông bị giết. Dạ, chào chị. Chị. Sếp Thịnh vừa về mà không thấy đâu nữa. Mấy sếp đi đâu hết vậy chị? Trời ơi, đi ra hiện trường hết rồi, mới xảy ra chuyện. Chuyện gì vậy chị? Làng biệt thự công trình của mình đó. Trời ơi, có một ông già trước giờ nhất quyết không có chịu di dời cho giải phóng mặt bằng. Đã vậy còn lôi kéo người này người kia, kiện tụng tùm lum hết trơn á. Tự dưng hôm nay đi đường bị tai nạn chết. Đúng thiệt là cái xui của người lại là cái hên của mình. Chú ấy phải tên Thông không chị? Chị có biết đâu. Tên Thông đó. Mà em quen hả? Dạ không. Là em nghe chú Đạt nói vậy. Nghĩ cũng tội ổng thiệt. À, mà chiều nay sếp Quý nhắn em ở lại để đi công trình với ổng đó. Dạ. Có văn thư vừa đưa tới chị à. Chị cảm ơn. Anh Trung, có báo cáo hiện trường của Thanh về vụ ông Thông mới gửi về anh à.
Trong đó nói gì vậy? Theo nghiên cứu hiện trường, đây là một vụ tai nạn hoàn hảo. Kẻ gây án đã bỏ chạy và trận mưa đã xóa sạch những dấu vết để lại. Nhưng đây rất có thể là một vụ âm mưu giết người. Bởi bấy lâu nay ông Thông là người cản trở quyết liệt nhất. Dự án lấy đất ở khu cao tốc. Nhưng rất tiếc khi ông Thông trở về, chúng ta không biết để cử người bảo vệ. Mình sẽ báo cáo với sếp Đức chuyện này ngay với anh. Việc khó khăn hơn cả là báo cho Nga biết cái chết của ba cô ấy. Mình cũng phải chuẩn bị lo an táng cho người ta nữa. Nga đang ở nhà em. Hôm qua dự định sẽ đi thăm ông cụ. Tội nghiệp. Chắc chắn là Nga sẽ sốc nặng đó. Vụ án tới đây đã rẽ sang một hướng khác, bất ngờ hơn, đồng thời phức tạp hơn. Đòi hỏi chúng ta phải hết sức bình tĩnh và tỉnh táo suy nghĩ. Tối nay em cũng gọi cho Quỳnh, nhắc cô ấy phải hết sức kín đáo, không bao giờ được liên lạc khi đang ở sở làm, rất dễ bị lộ. Dạ. Ông già đó có ruột thịt máu mủ gì với em đâu mà em tỏ vẻ thương cảm quá vậy. Lạ thiệt, trên đời này là có một người phụ nữ mỏng manh đến như vậy. Em làm anh cảm động quá. Giữa thương trường, đàn bà hình như trở nên chai đá hết. Nghe nói ông lão này đã một mình chống lại dự án của chúng ta đúng không anh? Ông ấy muốn gì? Thì bị lấy đất, ai mà chẳng bức xúc. Nhưng mà chỗ này theo như bản vẽ thì hình như không dính tới diện tích cầu đường và cả hành lang an toàn. Phải rồi. Nhưng dính một dự án khác không kém phần quan trọng, đó là làng biệt thự. Địa thế ở đây quá đẹp, rất thích hợp với những dự án lớn. Không may là đất của ông già lại nằm trong khu quy hoạch của dự án. Em thấy không? Chỗ mình ngồi đây là tâm của một vòng cung rất đẹp. Nè, đằng kia ha, đó là nhà nghỉ đầu tiên. Nhưng theo dự án của chúng ta thì vòng cung này sẽ trở thành cả một quần thể của nhiều resort nữa. Không bao lâu, ở đây sẽ là làng biệt thự lớn nhất nước. Dự án này ha anh? Ừ, nó là dự án của những người biết nhìn xa trông rộng đó. Nhưng còn dự án cây cầu vượt và đường cao tốc làm song song. Tạm thời mình lấy vốn ở đó đắp vào chỗ này. Tiền nhà nước mà, phải có cây cầu vượt, con đường cao tốc thì mới ra làm biệt thự, em hiểu không? Nhưng dự án khu biệt thự cần vốn rất lớn. Nếu như chúng ta san sẻ qua nhiều quá thì còn chất lượng cây cầu vượt đường cao tốc thì sao? Chưa gì. Em nói y chang như là mấy thằng cha kiểm định vậy. Đó là chuyện của thiên hạ. Ba em chỉ muốn được chôn trên mảnh đất này. Ước nguyện chỉ có vậy mà em làm cũng không được nữa.
mình nên hỏa táng bác rồi đem vô chùa. Nhưng chị hứa với em, trong một ngày gần nhất, mình sẽ đưa bác trở về mảnh đất quê nhà. Nhất định là như vậy. Cậu ăn cơm đi, để nguội. Tôi đang mệt, không ăn đâu. Du cứ đem cất đi. Dạo này cậu làm sao á? Không chịu ăn uống gì mà cứ thức trắng đêm thì sống sao? Hay là cậu có chuyện gì lo lắng hả? Không, không có gì đâu. Du cứ về nghỉ đi. Tôi chỉ muốn được yên tĩnh.